Let's do a section 4, question from 31 to 40. Đây là dạng bài các bạn sẽ phải làm hoàn thành nốt ở dưới đây đúng không? Mình yêu cầu đề bài là choose only one word for the answer. Chỉ có một chữ thôi. Bây giờ mình sẽ bước 1 các bạn sẽ gạch chân, các bạn sẽ quanh tròn số tự câu hỏi thật là nhanh nhá, từ 31 cho đến 40 để mắt mình có thể xác định được rõ là câu tiếp theo sẽ nằm ở vị trí nào. Và bây giờ thì bước số 2 là chúng ta sẽ đi gạch chân các keyword từ 31 đến 40, phân tích thật là nhanh xem chỗ trống sẽ cần điền loại từ gì và để focus vào khi mà mình nghe mình sẽ cần điền cái gì đấy. Ví dụ như câu 31 này chúng ta sẽ có local fish farmers là những cái người nông dân nuôi trồng thủy sản địa phương đúng không ạ? Afraid that genetically modified fish là những cái cá mà đã được GM. Các bạn có biết các sản phẩm GMO là các sản phẩm gì không? GMO là các sản phẩm đã biến đổi gen rồi đúng không? Thì đây chính là GM đây này, genetically modified, đã được biến đổi gen. Cá đã biến đổi gen thì sẽ làm sao đấy into the sea, làm gì vào biển đúng không? Thế thì chúng ta còn đang thiếu một loại gì ở đây? Thiếu một verb thôi đúng không? Thiếu một động từ ở đây này. Thì các bạn có thể nốt lại một động từ ở đây nhá. 32 này, like to breed fish with special features like người ta muốn breed là gì nhỉ? Là nuôi trồng và nuôi dưỡng đúng không ạ? Bằng với raise cái con vật đấy chẳng hạn, hoặc nurture đấy chẳng hạn. Nuôi dưỡng những loại cá mà có những đặc điểm đặc biệt, ví dụ như là gì đấy thì like ở đây thì có thể hiểu là like special feature gì đấy hoặc là like một loại cá gì đấy. Thì tùy các bạn sẽ nghe điền một danh từ số 32 này. Other solutions, các biện pháp khác là gì? 33 này, to build some cages to prevent the fish from gì đấy đúng không? Tức là người ta xây một số các lồng để ngăn con cá, ngăn các loại cá này làm không làm gì. Thế thì sau prevent somebody hoặc là prevent somebody from thì sau đấy sẽ cần một dạng từ là verb in đúng không ạ? Chúng ta sẽ cần nghe đuôi verb in ở đây hoặc là danh từ, ví dụ như là danh từ đấy hạn. Câu số 34 này, to use, sử dụng nets là đã là danh từ rồi, giữa động từ và danh từ thì chỗ này chỉ có thể xuất hiện một trạng từ và một tính từ thôi đúng không ạ? Tức là sử dụng một cái loại lưới gì đấy để support the frames of the cages. Support the frames ở đây là để nó có thể đỡ được cái khung của cái lồng đấy. Frames là khung nhá. Tiếp theo 35 và 36 sẽ liên quan đến hai cái problems mà facing the local fishermen, là hai cái vấn đề mà người đánh bắt thủy hải sản, nuôi trồng thủy hải sản sẽ phải đối mặt với là gì? 35 là lack of land on the, thì sau on the sẽ có một danh từ nhá. Còn số 36 là lack of something fish. Thế thì fish đã có rồi là danh từ rồi, thì sau lack of thì chỉ có một danh từ, cụm danh từ thôi. Thì trong này các bạn phải cần điền một tính từ ở đây nhá. Câu số 37 đến 40 là sẽ bao gồm trong cái heading này chính là initiatives taken by the government, là chính phủ đã thực hiện những cái biện pháp gì rồi. Initiatives ở đây là bằng từ plans, bằng từ có nghĩa là kế hoạch ạ, hoặc là biện pháp. 37 biện pháp 1 là gì? Encourages fish farmers to local fish farming business. Thì encourage somebody to thì sẽ cần một to verb đúng không ạ? Là cần sẽ khuyến khích ai đó làm gì đúng không? Thì ở đây sẽ là có một verb nguyên thể này. Số 38 nhá, helps fish farmers to sell seaweed and oyster. Giúp cho những cái người nông dân địa phương, người gọi là nuôi trồng thủy hải sản ạ, để có thể bán được seaweed là loại cây gì đấy? Rong biển đúng không? And oyster là con hàu. Thì người ta phân chia làm hai ý này. Seaweed can be used to make, seaweed có thể sử dụng để làm cái gì đấy, để sản xuất cái sản phẩm đấy chẳng hạn. Thì chỗ này sẽ cần điền một danh từ. Chúng ta không biết là số nhiều hay số ít thì có thể remark bên ngoài là một chữ s ở đây. 39 này, oyster is a source of seafood which can supply local something industry. Oyster hàu là một nguồn seafood có thể cung cấp cái gì đó cho ngành đó tại địa phương. Chúng ta sẽ cần điền một danh từ ở đây chẳng hạn đúng không? Còn câu số 40 này, saves local fish business by encouraging agriculture, recreation and something. Thì ở đây người ta đã có một cái loạt các cái danh từ xuất hiện trước đáp án của chúng ta rồi. Thế thì trong bài các bạn có thể nghe thấy những cái danh từ này sẽ được paraphrase hoặc là được xuất hiện theo thứ tự như thế này. Và sau hai danh từ chính này thì sẽ đến danh từ của chúng ta là đáp án của số 40. Ok, bây giờ chúng ta phân tích xong rồi, bây giờ bắt đầu sẽ nghe phần đầu tiên của audio, chắc là từ question 31 to 36 và phần còn lại sẽ từ 37 to 40. Các bạn hoàn toàn thể căn ra được bởi vì là nó sẽ tầm 5 đến 6 câu cho một nửa audio của section 4. Bây giờ mình sẽ nghe trước phần này nhé. Carefully and answer questions 31 to 40. So, what I'm going to talk about to you today is something called aquaculture. It has been responsible for the impressive growth in the supply of fish for human consumption. There's also been a slight improvement in the state of certain fish stocks due to improved fishery management. Aquatic food production has transitioned from being primarily based on the capturing of wild fish to the culture of increasing numbers of farmed species. In recent years, a type of genetically modified salmon has been farmed in the New England region, produced. Cái câu này thì chúng ta đã bắt đầu là thấy có keyword gì chưa? Chúng ta thấy có một cái từ kiểu là từ genetically modified salmon, nhưng mà ở đây thì vẫn chưa nhắc đến local fish farmers. Thế thì chúng ta sẽ bắt đầu nghe tiếp. Các bạn thấy là trong cái phần section 4 này thì họ vào đề bài rất là dài đúng không? Họ có thể nói rất dài như thế này. Nãy giờ phải đến tầm 30 giây rồi mà vẫn chưa đến đáp án, thì các bạn phải có một cái sự kiên nhẫn khi nghe đáp án nhé, không phải là nghe thấy cụm từ genetically modified ở câu số 31 rồi bắt đầu chuyển sang đáp án luôn. Chúng ta thấy là nguyên cái phần bên này là phần vào đề của họ rất là dài luôn đúng không? Mình sẽ cố gắng nghe cái keyword là local fish farmers ở đâu này, hoặc là cái fish gì đấy sẽ làm gì into the sea đó. Okay, a Massachusetts-based biotech firm, this type of fish is engineered to grow twice as fast as its conventional farm-raised counterpart. As a result, this increases the speed of the local aquaculture industry development, and thus reduces the fishing pressure on wild stock. But local residents have expressed their concerns on the potential negative effects. Đến chỗ này thì bắt đầu nghe thấy keyword chưa? Các bạn thấy có từ local residents bằng với từ local fish farmers đúng không? Afraid that something thì bằng với từ express their concerns on something. Là chỗ này mình sẽ bắt đầu phải thực sự là tập trung tai lắng nghe để xem là chuẩn bị đáp án rồi. Section 4 thì chỉ cần điền một chữ thôi, và chữ này mà qua rồi coi như là sẽ miss đáp án, nên là hết sức lắng nghe từ chỗ mà bắt đầu có xuất hiện keyword nhá. Ecosystem. Should those GM fish ever escape into the sea, stronger, healthier and faster growing. Rồi đến đây thì họ bắt đầu nói potential negative effects on the ecosystem. Và should those GM fish thì GM này bắt đầu viết tắt của từ genetically modified. Bởi vì ở trên này đã nhắc đến cái từ genetically modified ở trên này rồi, nên bây giờ họ có quyền được nói tắt. Thì đây là cái mà khá là khó cho chúng ta trong việc là chúng ta không nghe được keyword rõ ràng, như là người ta không nói rõ cụm từ này ra, chỉ nói viết tắt của từ này thôi đúng không ạ? Nhưng vì là đằng trước họ đã nói sẵn rồi đúng không? Should those fish ever, và sau này chúng ta nghe từ escape into the sea. Thì easy như là cái câu này, easy như là cái keyword xuất hiện trong câu hỏi này rồi. Vậy thì mình còn đang thiếu một động từ, đấy chính là động từ escape cho câu hỏi số 31 nhá. These fish might cannibalize others or out. Ở đây thì các bạn có thể học thêm một động từ là từ cannibalize, là ăn thịt con khác này. Out compete something là vượt trội so với con gì này. Compete wild type fish for food. Local decision makers and regulators have thus pushed forward a number of measures, making it impossible for most GM fish to mate. A small percentage is able to breed only within confined pools. Despite the economic boom of genetically engineered fish, culturing traditional types of fish is still mainstream among fish farmers. Most of them prefer fish with special features, such as tuna. It is a... Ở đây thì chúng ta đã nghe thấy easy câu hỏi số 32 có cái keyword là most of them prefer fish, tức là like to breed đúng không nhỉ? Breed fish with special features. Họ giữ lại easy cái cấu trúc này cho các bạn. Và sau cái like này thì cùng lắm chúng ta like thành từ such as, và sau đó sẽ đáp án ta sẽ cần điền. Thì đây là tên của một số các loại cá, thì các bạn sẽ nên có thể là prepare trước cho mình tên một số loại cá common có thể xuất hiện trong IELTS listening. Ví dụ như trên này họ nhắc đến cá hồi ạ, thì cá hồi chúng ta gọi là salmon, hay gì mà chữ L là âm tâm hoặc là salmon, cá hồi. Và một loại cá nữa là cá ngừ đại dương, thì từ nó rất là dễ viết thôi, chúng ta sẽ có tuna. Tu yêu là trong phần âm anh còn anh nghĩ đọc là tu u, thì ở đây là anh sẽ đọc là tuna, là cá ngừ đại dương nhá.
Mà bây giờ mình sẽ nghe đến phần 33 là build some cages to prevent the fish from verping, hoặc là danh từ gì đấy. Source of high quality protein with almost no fat. It also contains all essential amino acids required by the body for growth and maintenance of lean muscle tissue. With high nutritional value, this kind of fish will always be popular in the fish market. For the fish farming industry, incidents of fish escaping the farms has been a troubling issue over the years. Ở đây thì chúng ta thấy là bắt đầu họ nhắc đến cái gì nhỉ? Họ nhắc đến một cái vấn đề, đúng, troubling issue, và vấn đề thì kiểu gì cũng sẽ sắp đến cái phần solutions, thì mình có thể bắt đầu là tập trung nghe sang phần 33 này. Due to bad weather, nets that used to hold the fish were often destroyed. Thousands of salmon, worth nearly 220,000 euros, escaped from a fish farm in the Norwegian region in July, raising fear that they would breed with wild fish stocks. Cages were thus built to withstand storms. The frame. Ở đây thì giống câu 33 rồi, nên sẽ phân tích một chút là câu số 33 chúng ta có keyword là cages, with that build bằng với động từ build này, đúng không ạ? To withstand này bằng với từ prevent the fish from something. Và đây thì họ không dùng verb in mà họ dùng một cụm danh từ. Ở đây thì có một cái khó nữa, đấy chính là cái từ storms này có s thì các bạn sẽ phải chủ động viết storms vào đây, đến sau này các bạn check lại trong lúc mình nghe mình không nghe cái từ s đúng không? Có thể vì nó nhanh quá hoặc là vì mình bị miss s đuôi chẳng hạn, thì các bạn có thể check lại ý nghĩa của câu này và mình sẽ nói là những cơn bão nói chung thôi chứ không phải là một cơn bão mà là from a storm được, đúng không? Thế thì mình biết là những cơn bão thì mình viết s vào storms. Đáp án sẽ là storms for 33. Of the cages are made of PE, which is dedicated to marine use. This material has trustable strength, resilience, and tenacity. To further strengthen it, strong nets without knots are used to support the cylindrical frame. Ở đây thì ông ấy nói luôn đến đáp án của số 34 này là to further strengthen, thì cái to further này bằng là một our solution, đúng không ạ? Để làm chắc hơn cái lưới đấy thì người ta làm gì? Strong nets without knots. Strong thì là chữ nets rồi, mà chữ nets này thì vẫn giữ nguyên, chúng ta sẽ điền đáp án số 34 là một tính từ còn thiếu, đó là từ strong này. Nets without knots này, used bằng với từ use này, đúng không? Support the frame thì vẫn là support the frames of the cages. Đó, vậy là đáp án 34 là strong này. Rồi, và phần còn lại chúng ta sẽ nghe từ 35 đến 40 nhá.